Xuất khẩu lao động, đổi đời hay gánh nợ. Có tiền xây nhà, trả nợ nhờ tham gia xuất khẩu lao động. Biệt thự mọc như nấm ở làng xuất khẩu lao động, đổi đời nhờ xuất khẩu lao động. Bạn có thể tìm thấy vô số những bài báo như thế này. Chúng được đăng đều đặn nhằm kích thích người nghèo ra nước ngoài làm việc. Làm việc ở nước ngoài có thể cải thiện thu nhập. Đây cũng là con đường mà người dân Campuchia hay Philippines chọn để thoát khỏi nghèo đói. Campuchia có hơn 1,3 triệu người làm việc ở nước ngoài. Philippines có hơn 1,9 triệu người làm việc ở nước ngoài. Tuy nhiên, Việt Nam chỉ có khoảng 650.000 người đang làm việc ở nước ngoài. Nếu đổi đời chỉ nhờ vào xuất khẩu lao động, vì sao Việt Nam lại có ít người xuất ngoại? Một phần lớn lý do trả lời cho câu hỏi này nằm ở hệ thống xuất khẩu lao động của Việt Nam. Hệ thống này vừa khuyến khích người nghèo ra nước ngoài làm việc, lại vừa bóc lột tiền lương của họ với chi phí môi giới cao ngất ngưỡng. Hệ thống xuất khẩu lao động của Việt Nam hoạt động ra sao? Trong thập niên 1980, hệ thống xuất khẩu lao động của Việt Nam rất khác so với bây giờ. Nhà nước khi ấy tài trợ toàn bộ chi phí cho xuất khẩu lao động. Bạn chỉ cần trả một khoản phí nhỏ để làm hộ chiếu và khám sức khỏe, không cần tham gia đào tạo trước khi đi, không cần trả tiền vé máy bay và đặc biệt là không cần phí môi giới. Đến năm 1990, Việt Nam có 277.183 người làm việc chủ yếu tại Liên Xô và khối xã hội chủ nghĩa Đông Âu theo Bộ Ngoại giao. Số lao động này đã gửi tiền, hàng hóa về Việt Nam tương đương với 10% giá trị hàng hóa xuất khẩu của cả nước. Ngoài ra, 20% tiền lương của số lao động này được dùng để trả nợ công, tương đương 30 triệu đô la Mỹ vào năm 1989. Xuất khẩu lao động trở thành một phần quan trọng của nền kinh tế. Hệ thống xuất khẩu lao động lúc bấy giờ tuy chỉ nhắm vào một nhóm nhỏ người lao động có tay nghề, nhưng vẫn đảm bảo nhu cầu kiếm ngoại tệ của nhà nước, vừa không gây ra nợ nần cho người lao động. Khi Liên Xô và khối xã hội chủ nghĩa tan rã, lực lượng lao động ở nước ngoài của Việt Nam nhanh chóng bị trả về nước. Châu Á và Trung Đông bắt đầu được nhắm đến để bù đắp tổn thất này. Đồng thời, Việt Nam chuyển hướng sang xuất khẩu lao động không có tay nghề, đặc biệt là nhắm vào người nghèo ở nông thôn. Một hệ thống xuất khẩu lao động rất khác được hình thành. Theo đó, thì năm nay thị trường Hàn Quốc có nhu cầu tuyển dụng hơn 12.000 lao động Việt Nam. Các công ty xuất khẩu lao động thông báo sẽ tuyển khoảng 1.000 lao động sang làm tại Nhật Bản. Một nghiên cứu năm 2018 cho biết, trong 247 công ty được cấp phép xuất khẩu lao động thì có đến 193 công ty ở miền Bắc. Năm 2024, trong 491 công ty xuất khẩu lao động thì miền Bắc chiếm đến 422 công ty. Hệ thống xuất khẩu lao động của Việt Nam không chỉ nhắm vào người nghèo mà còn là người nghèo ở nông thôn phía Bắc. Vì sao? Từ thập niên 1990, các nước như Mỹ, châu Âu, Úc đã hình thành cộng đồng người Việt Nam định cư theo diện tị nạn chính trị. Những người này đã gửi ngoại tệ về cho gia đình của họ ở miền Nam, gây ra tình trạng chênh lệch thu nhập giữa hai miền. Trong video thảm kịch Thuyền Nhân, Luật Khoa đã đề cập rằng, từ cuối thập niên 1980, rất nhiều người miền Bắc cũng vượt biên, nhưng họ sớm bị trục xuất trở về Việt Nam vì những người này ra đi vì lý do kinh tế. Do đó, để cải thiện tình trạng nghèo đói ở miền Bắc, chính quyền quyết định xuất khẩu lao động ở khu vực này. Tuy nhiên, nhà nước không muốn những người có tay nghề, có giáo dục rời khỏi đất nước. Người nghèo ở miền Bắc được nhắm đến. Họ là lao động không có tay nghề, không có trình độ, nên một khi ra đi chắc chắn sẽ trở về nước vì họ rất khó có cơ hội định cư ở nước ngoài. Chính quyền kiểm soát rất chặt chẽ số lượng người đi xuất khẩu lao động. Số lượng lao động ra nước ngoài gần như đều đặn, ngoại trừ những năm dịch Covid-19. Nhà nước bày ra nhiều cách thức nhằm kiểm soát số lượng người ra đi, bao gồm cho phép môi giới đặt ra nhiều chi phí đến mức gây nên nợ nần cho các gia đình. Đầu những năm 2000, một lao động sang Đài Loan phải trả 2.000 đô la tiền phí, trong đó chiếm nhiều nhất là phí môi giới và dịch vụ. Năm 2006, chi phí môi giới được đẩy lên từ 3.500 đô la đến 4.600 đô la. Năm 2013, người lao động đến Đài Loan có thể mất từ 5 đến 7.000 đô la. Khoản chi phí này là rất lớn đối với người nghèo.
Thông thường, họ phải vay nợ từ ngân hàng, bà con họ hàng, cầm cố tài sản, vân vân. Sau khi sang nước ngoài, một lao động phải dành tiền lương của 12 đến 18 tháng lao động đầu tiên để trả nợ, chiếm đến khoảng một nửa thời gian làm việc của hợp đồng lao động. Trong khi đó, chính phủ Đài Loan quy định phí môi giới không quá một tháng lương. Năm 2023, theo khảo sát của Tổ chức Lao động Thế giới, lao động Việt Nam phải trả phí môi giới gấp 8 lần so với lao động Philippines khi sang Nhật Bản làm việc. Vì sao chi phí môi giới lại ngất ngưỡng đến như vậy? Để kiểm soát số lượng người ra đi, nhà nước cho phép rất ít các công ty tư nhân tham gia xuất khẩu lao động. Năm 2007, trong 142 công ty xuất khẩu lao động thì chỉ có 4 công ty tư nhân. Phần lớn các công ty nếu không phải là công ty nhà nước thì cũng có vốn sở hữu của nhà nước hay đơn vị sự nghiệp của cơ quan nhà nước như Bộ Lao động, Thương binh, Xã hội hay cơ quan của các tổ chức chính trị xã hội như Công đoàn Việt Nam. Một nghiên cứu năm 2013 nói rằng các công ty phải trả tiền thuê pháp nhân xuất khẩu lao động từ các công ty nhà nước nhằm tuyển dụng lao động dưới danh nghĩa của những công ty này. Để đảm bảo đủ chỉ tiêu hàng năm, nhà nước giao nhiệm vụ cho chính quyền địa phương, các tổ chức chính trị, xã hội được giao nhiệm vụ vận động người dân đi xuất khẩu lao động. Quy định này vô tình đẩy chi phí môi giới lên cao hơn. Nghiên cứu năm 2010 của Lê Thu Hương chỉ ra rằng các công ty đã chi tiền cho chính quyền địa phương, hội nông dân, hội liên hiệp phụ nữ, đoàn thanh niên hay người có tiếng nói ở địa phương tuyển dụng lao động đi nước ngoài. Càng nhiều người tham gia xuất khẩu lao động, cán bộ chính quyền càng nhận được nhiều tiền hoa hồng. Hiện nay, các tổ chức này vẫn tham gia tuyển dụng lao động đi nước ngoài. Vì nghèo khó, người dân mới đi xuất khẩu lao động nhưng lại phải gánh chi phí môi giới cao ngất ngưỡng. Đây là điều ai cũng biết, nhà nước đã làm gì để quản lý phí môi giới. Năm 2007, sau khi luật người lao động Việt Nam đi làm việc ở nước ngoài có hiệu lực, phí môi giới được quy định không vượt quá 1 tháng lương theo hợp đồng 1 năm, tương tự đối với phí dịch vụ. Năm 2013, Bộ Lao động, Thương binh và Xã hội quy định tổng chi phí sang Đài Loan không vượt quá 4.000 đô la. Năm 2020, Luật người lao động Việt Nam đi làm việc ở nước ngoài được sửa đổi. Theo đó, phí dịch vụ không quá 3 tháng tiền lương đối với hợp đồng làm việc 3 năm. Tuy nhiên, quy định này không thể ngăn cản các bên trung gian trục lợi từ người lao động. Năm 2023, một lao động sang Nhật Bản phải trả đến 192 triệu đồng, trong khi đó nước này không thu bất kỳ khoản phí nào của người lao động. Sắp tới đây, dự thảo luật việc làm sửa đổi sẽ được Quốc hội cho ý kiến. Dự thảo này tiếp tục khuyến khích người nghèo ở nông thôn, người dân tộc thiểu số, thanh niên hoàn thành nghĩa vụ quân sự, công an đi xuất khẩu lao động bằng cách cho vay vốn. Tuy nhiên, việc cho vay vốn gần như là một chiếc bẫy. Phí môi giới, dịch vụ quá cao khiến người lao động dễ lâm vào cảnh nợ nần, cầm cố nhà cửa. Mặt khác, chính quyền không tin tưởng người lao động. Khi được cho vay vốn, số tiền thường sẽ được chuyển trực tiếp cho bên công ty dịch vụ. Người lao động như cá nằm trên thớt, muốn đổi ý cũng không được, bắt buộc phải đi lao động để trả nợ. Nếu hệ thống của Việt Nam không thay đổi theo hướng tư nhân hóa thị trường xuất khẩu lao động, việc khuyến khích người lao động ra nước ngoài có thể là một chiếc bẫy đáng sợ. Cảm ơn bạn đã xem video của Luật Khoa. Hãy bấm theo dõi kênh YouTube của Luật Khoa để xem những video mới nhất. Bạn cũng có thể đăng ký thành viên miễn phí tại đường link trên màn hình để đọc những bài viết mới nhất của Luật Khoa về rất là nhiều các chủ đề khác nhau qua email. Hẹn gặp lại các bạn trong những video kế tiếp.